Con thà chết ở đây còn hơn về Việt Nam gặp họ. Câu nói văng ra từ miệng tôi như một cú đấm vào trái tim ba mẹ. Màn hình điện thoại sáng lấp lóa, cuộc gọi nhỡ từ ba mẹ liên tục nhảy lên. Ánh ánh sớm chiếu qua cửa sổ căn hộ, nhưng lòng tôi lại tối om. Hình ảnh ba mẹ đứng ở sân bay Việt Nam, tay cầm vali, mắt đượm buồn như đang cầu xin tôi. Tôi ngồi im, tim đập dồn dập, tay run run nắm chặt điện thoại. Họ là ai mà tôi phải về? Ngay từ giây đầu tiên, câu hỏi này sẽ khiến người xem tò mò. Liệu con sẽ về hay từ chối thẳng thừng? Và chuyện gì sẽ xảy ra với tình thân đang bị thử thách? Mỗi lần nhắc về Việt Nam, tôi cảm thấy áp lực. Ba mẹ muốn tôi về thăm họ hàng, còn tôi, sinh ra và lớn lên ở Mỹ, cảm thấy lạc lõng giữa những cái tên xa lạ. Con không thấy mình ở đó. Tôi thốt ra trong một lần gọi điện. Ba đặt tay lên trán, mẹ nhìn ra cửa sổ, giọt nước mắt lăn dài. Từng lời nói, từng ánh mắt, từng cái im lặng đều là tiếng nói không thể chối từ của tình thân. Nhưng với tôi, nó như xiềng xích vô hình. Nhớ lại những ngày nhỏ, lần đầu tập nói tiếng Việt, học nấu món ăn Việt Nam với ba mẹ, tôi cảm giác xa lạ, nhưng vẫn cố gắng. Giờ đây, mỗi lần họ gọi về Việt Nam, mỗi lần nhắc đến ông bà, họ hàng, tim tôi lại nhói. Xung đột không chỉ là từ chối hay đồng ý, mà là cuộc đấu tranh nội tâm giữa nghĩa vụ và tự do, giữa gốc rễ và hiện tại. Mỗi ngày trôi qua, ba mẹ đứng ở Việt Nam chuẩn bị mọi thứ, từ quần áo, thức ăn, đến lời nhắc nhở, cháu về sớm nhé. Tôi nhìn hình ảnh đó qua màn hình điện thoại, lòng vừa thương, vừa giận. Tại sao tôi phải chịu áp lực từ một nơi mà tôi chưa từng cảm nhận thuộc về? Tôi tự hỏi. Bức ảnh gia đình Việt Nam cũ trên bàn, giọt nắng chiếu vào khung kính, điện thoại rơi kêu cọp. Nỗi cô đơn, áp lực và xung đột nội tâm dồn lại. Khán giả sẽ thấy được một xung đột dễ đồng cảm giữa thế hệ cha mẹ và con cái, giữa mong muốn kết nối và sự xa cách văn hóa. Một email từ họ hàng Việt Nam xuất hiện trong hộp thư của tôi. Chúng tôi mong gặp cháu trong dịp Tết. Tôi giật mình, tim đập nhanh. Mọi thứ như đổ dồn lại. Ký ức nhỏ tuổi, hình ảnh ông bà, nụ cười họ hàng mà tôi chưa từng gặp. Áp lực tăng lên, nhưng thay vì cảm giác ấm áp, tôi lại thấy sợ hãi và lạc lõng. Tôi ném điện thoại xuống sàn, nhìn ánh sáng ban chiều lọt qua cửa sổ, chiếu vào bức ảnh cũ trên bàn. Mọi thứ như đang trêu tức, nhắc tôi về khoảng cách vô hình giữa tôi và gia đình Việt Nam. Biến cố nhỏ này không thay đổi quyết định, nhưng làm tâm lý tôi dao động. Đêm đó, tôi mở hộp cũ, tìm kiếm thứ gì đó để giải tỏa. Bên trong là bức thư của ông bà gửi ba mẹ từ Việt Nam. Chúng tôi chỉ muốn nhìn thấy cháu cười, dù chỉ một lần. Giọt nước mắt lăn dài trên má tôi. Trái tim như bị bóp nghẹt. Tôi nhận ra, dù chưa từng gặp, tình cảm vẫn tồn tại. Một thứ tình cảm sâu lắng mà tôi không thể phủ nhận. Nhưng đồng thời, sự tự do cá nhân, cuộc sống hiện tại, công việc, bạn bè, tất cả khiến tôi thấy ngột ngạt. Tôi không thể bỏ hết để về Việt Nam. Tôi cảm nhận tình thân, nhưng vẫn kiên quyết giữ khoảng cách. Mưa nhẹ rơi ngoài cửa sổ, tiếng gió thổi, ánh sáng đèn phòng phản chiếu lên bức ảnh cũ. Tôi khoanh lưng, ngồi im, nước mắt lăn dài, giọng nội tâm vang lên. Tình thân không phải lúc nào cũng là gặp mặt. Đôi khi, nó nằm trong trái tim, dù xa cách. Tối hôm sau, tôi đứng trước cửa sổ, định gọi về cho ba mẹ. Nhưng tay run run, ngón tay dừng lại trên nút gọi. Nội tâm tôi giằng xé. Liệu một cuộc gọi có thay đổi được gì không? Hay chỉ làm nỗi đau kéo dài thêm? Những ngày nhỏ, lần đầu tập nói tiếng Việt, cùng ba mẹ nấu bánh chưng, cười đùa vụng về. Cả những lần bị áp lực học tiếng Việt, bị nhắc nhở phải kết nối với họ hàng. Tất cả dồn lại, tạo cảm giác ngộp thở. Cuối cùng, tôi quyết định ghi một video gửi ba mẹ. Giọng run run, chân thành. Ba mẹ, con không thể về, nhưng con vẫn yêu thương mọi người. Con hy vọng một ngày nào đó, chúng ta sẽ hiểu nhau hơn. Sáng hôm sau, ba mẹ nhận video, ôm nhau khóc. Họ hiểu rằng dù tôi không về, tình cảm vẫn tồn tại, nhưng khoảng cách không thể xóa nhòa. Tôi nhìn ra cửa sổ, thành phố sáng đèn, lòng trống trải, nhưng cũng nhận ra sự trưởng thành và nhận thức về tình thân theo cách riêng. Bức ảnh gia đình cũ hiện lên, tôi không có mặt trong đó. Tình thân có thể tồn tại dù không gặp mặt trực tiếp, và khoảng cách đôi khi là thứ khiến tình cảm trở nên sâu sắc hơn. Bạn sẽ làm gì nếu con mình từ chối về quê hương? Bạn sẽ ép buộc hay hiểu rằng tình yêu đôi khi không cần gặp mặt? Hãy chia sẻ câu chuyện này với người thân và thử hỏi bản thân liệu khoảng cách có thực sự phá vỡ tình thân
hay chỉ khiến chúng ta nhìn nhận lại giá trị của nó? Tôi ngồi trong căn hộ, nhìn ra thành phố xa lạ, nhớ về quê hương mà chưa từng thuộc về. Giọt nước mắt rơi, ánh sáng lấp lóa qua cửa sổ. Trong lòng, một câu hỏi vững vang. Gia đình là gì nếu không phải là gặp gỡ trực tiếp?